lý do Lâm Canh Tân được làm chồng Lưu Diệc Phi ở câu chuyện Hoa Hồng. Netizen nghe xong không dám cãi nửa lời. Bộ phim Câu chuyện Hoa Hồng do Lưu Diệc Phi đóng chính có nội dung kể về các mối tình mà Hoàng Diệc Mai đã trải qua. Trong đó, nhân vật gây ức chế nhất là chồng cũ Phương Hiệp Văn do Lâm Canh Tân thủ vai. Phương Hiệp Văn gặp Hoàng Diệc Mai khi cô đang bị tổn thương tình cảm vì mối tình đầu giang dở. Phương Hiệp Văn yêu Hoàng Diệc Mai từ cái nhìn đầu tiên ngay trong ngày cô đăng ký học tại trường. Hắn theo dõi cô và tìm cách tiếp cận người đẹp. Họ có 2 năm làm bạn, 3 năm hẹn hò và 5 năm kết hôn. Lúc đầu, Phương Hiệp Văn tỏ ra là người chồng hết lòng yêu chiều vợ. Dù không hiểu về nghệ thuật, âm nhạc, những suy nghĩ của Hoàng Diệc Mai nhưng hắn luôn cố gắng để bắt kịp cô. Phương Hiệp Văn từng dùng hết sức để lấy lòng Hoàng Diệc Mai. Cùng với đó, Phương Hiệp Văn mang trong mình một nỗi tự ti vì gia cảnh của cả hai quá khác biệt. Thêm vào đó, Phương Hiệp Văn biết người yêu đầu của Hoàng Diệc Mai là một người thành đạt, giàu có, càng khiến hắn ghen tuông hơn. Sau khi kết hôn, Phương Hiệp Văn tỏ ra kiểm soát vợ, không còn lắng nghe cô. Hắn yêu cầu Hoàng Diệc Mai nghỉ việc ở nhà chăm sóc con và luôn nghi ngờ mỗi lần cô về Bắc Kinh thăm nhà, hắn liên tục tra tấn Hoàng Diệc Mai về mặt tinh thần. Cô lập cô trong chính căn nhà của mình. Phương Hiệp Văn còn muốn cướp cổ phần trong công ty của Hoàng Diệc Mai. Phương Hiệp Văn có nhiều lời thoại gây tức giận như: em đã có sức khỏe như thế, sao không cởi nhà sinh con trai, đi làm nuôi em nuôi con. Anh đã bao giờ phàn nàn chưa? Em học tiếng Pháp thì được, không thể học tiếng Triều để trò chuyện với mẹ anh sao? Mẹ anh là vì ai chứ? Mẹ anh cả ngày vây quanh em còn không hài lòng, sao lại mặc váy? Hay là em thay cái quần đi, cũng không tốn bao nhiêu thời gian, tại sao lại đột nhiên sơn móng tay? Tất cả những lời thoại này đều dùng để công kích người vợ mà anh ta từng rất yêu thương, từng dành nhiều công sức để cưới cô về. Phương Hiệp Văn không thể xử lý mâu thuẫn giữa mẹ chồng và con dâu khiến vợ chịu ấm ức. Bản thân hắn luôn lo sợ đánh mất Hoàng Diệc Mai nên thường kiểm soát cô. Cũng chính vì hình tượng nhân vật xấu xa, hèn hạ, gia trưởng như vậy nên đạo diễn Uông Tuấn biết rằng khi phim phát sóng Phương Hiệp Văn chắc chắn sẽ trở thành kẻ thù chung của khán giả. Có không ít người mang tâm lý khó chịu chửi bới lây sang diễn viên. Vì vậy, ông muốn tìm một diễn viên có tâm lý mạnh mẽ, không sợ bị bạo lực mạng. Nam diễn viên Lâm Canh Tân chia sẻ, đạo diễn nói rằng chỉ có tôi mới có thể đóng nhân vật này. Tôi hỏi tại sao anh ấy nói, khán giả mắng không lại tôi. Thực tế, Lâm Canh Tân là một ngôi sao chịu khó giao lưu với người hâm mộ. Anh thường có những câu trả lời hài hước, đanh đá, sáng tạo khiến khán giả rất yêu thích. Lâm Canh Tân còn có lịch sử cãi nhau với cư dân mạng tới 4 giờ sáng. Sau khi vai Phương Hiệp Văn lên sàn, nam diễn viên cũng không ngại đáp trả lại người xem. Tuy nhiên, Lâm Canh Tân cũng không đồng tình với tính cách vai diễn mà anh thể hiện. Anh ta quá thiếu tự tin và luôn lo sợ các yếu tố bên ngoài đe dọa đến hạnh phúc của mình. Trong mối quan hệ này, mặc dù Phương Hiệp Văn đã cố gắng rất nhiều nhưng những đóng góp của anh ta quá tầm thường. Đó như một điều hiển nhiên, Lâm Canh Tân là ngôi sao không sợ những bình luận tiêu cực nhắm vào mình. Lâm Canh Tân còn cho biết anh nhận vai diễn này vì hình tượng nhân vật mới mẻ, khác với các vai diễn trước kia. Nhờ diễn xuất nhập tâm của Lâm Canh Tân, vai diễn Phương Hiệp Văn nhận được rất nhiều chủ đề thảo luận của người xem. Thậm chí, chỉ số data win của anh còn vượt qua nữ chính Lưu Diệc Phi. Lâm Canh Tân sinh năm 1988, nổi tiếng qua các bộ phim như Bộ Kinh Tâm, Sở Kiều Truyện, Giữ Phượng Hành. Nam diễn viên vừa thi đỗ nghiên cứu sinh hệ tiến sĩ của Học viện Hí kịch Thượng Hải. Nam diễn viên có tính cách hài hước, thú vị, từng đặt tên khi chơi game là Giấc mơ của 900 triệu thiếu nữ. Tin không hay, Lâm Canh Tân gây sốt với khoảnh khắc khoe cô con gái cực đáng yêu. Thời gian qua, Lâm Canh Tân trở thành tâm điểm chú ý của công chúng.
Nam diễn viên liên tục xuất hiện trong 2 siêu phẩm truyền hình là Giữ Phượng Hành tái hợp Triệu Lệ Dĩnh và Câu Chuyện Hoa Hồng hợp tác cùng Lưu Diệc Phi. Có thể nói, 2 bộ phim này đã giúp Lâm Canh Tân hâm nóng lại tên tuổi. Mới đây phòng làm việc của Lâm Canh Tân đã bất ngờ khoe ảnh nam diễn viên cùng con gái. Trong ảnh, nam chính Câu Chuyện Hoa Hồng được nhận xét là rất ra dáng người bố với ngoại hình điển trai cùng sự trưởng thành. Trong khi đó cô con gái nhỏ của Lâm Canh Tân lại cực kỳ đáng yêu, ngọt ngào. Phòng làm việc khoe ảnh Lâm Canh Tân cùng con gái nhỏ, Quách Ngộ An. Được biết, cô bé chụp ảnh cùng Lâm Canh Tân tên Quách Ngộ An. Trước đó cả hai đã từng vào vai bố con trong Câu Chuyện Hoa Hồng. Ở thời điểm dự án phim này được lên sóng, cô bé nhận được vô số lời khen ngợi có cánh bởi ngoại hình quá đáng yêu. Với diễn xuất tự nhiên, gương mặt nhỏ xinh xắn, bé Quách Ngộ An được công chúng kỳ vọng sẽ xuất hiện trong nhiều bộ phim khác. Theo thông tin được phòng làm việc tiết lộ, sắp tới đây Lâm Canh Tân và bé Quách Ngộ An sẽ cùng tái hợp trong một dự án phim khác. Khán giả hiện đang vô cùng mong ngóng màn tái xuất của 2 bố con sau thành công của Câu Chuyện Hoa Hồng. Lâm Canh Tân và con gái sẽ cùng hội ngộ trong phim mới. Có thể nói, 2023 là năm bùng nổ lần nữa của Lâm Canh Tân. Thành công ở cả Giữ Phượng Hành và Câu Chuyện Hoa Hồng giúp nam diễn viên trở thành tâm điểm chú ý trên các diễn đàn mạng. Dân tình hiện đang vô cùng mong ngóng người tình của 9.999 tỷ thiếu nữ sớm trở lại màn ảnh.